Cuối tuần trước, tôi quyết định dành trọn một ngày để khám phá lại thành phố nơi mình đang sống. Một hành trình tưởng chừng quen thuộc nhưng lại đầy những điều mới mẻ. Buổi sáng, tôi đến siêu thị lớn nhất trong khu vực để mua một vài món đồ cần thiết. Dù chỉ là việc đi chợ thường ngày, tôi vẫn cảm nhận được sự nhộn nhịp của cuộc sống hiện đại qua dòng người vội vã và những quầy hàng đầy màu sắc. Sau đó, tôi ghé một quán cà phê nhỏ nằm trong con hẻm yên tĩnh. Không gian nơi đây gợi cho tôi cảm giác hoài niệm. Với tiếng nhạc nhẹ nhàng và hương cà phê thoang thoảng, tôi ngồi gần cửa sổ, nhìn dòng người qua lại và suy nghĩ về những kế hoạch sắp tới. Đến trưa, tôi hẹn bạn tại một nhà hàng Ý nổi tiếng. Chúng tôi thưởng thức pizza và pasta, vừa ăn vừa trò chuyện về công việc và những chuyến du lịch mơ ước. Sau bữa trưa, chúng tôi cùng nhau đi dạo ở công viên trung tâm. Những hàng cây dợp bóng, tiếng chim hót và gió mát khiến tôi quên đi mọi căng thẳng của tuần qua. Buổi chiều, tôi ghé bảo tàng mỹ thuật. Tôi đặc biệt ấn tượng với bộ sưu tập tranh sơn dầu của các họa sĩ Việt Nam đương đại. Nghệ thuật, theo tôi, là nơi người ta tìm thấy chính mình giữa muôn vàn cảm xúc. Trước khi về, tôi còn ghé thư viện để mượn một cuốn sách về triết học. Một món quà nhỏ cho tâm hồn giữa những bộn bề của cuộc sống. Khi hoàng hôn buông xuống, tôi đi ngang qua rạp chiếu phim. Dù không xem kịp phim, tôi vẫn thấy lòng mình nhẹ nhõm. Một ngày trôi qua, không quá đặc biệt, nhưng cũng đủ đầy. Bởi tôi đã sống chậm lại, lắng nghe và cảm nhận từng khoảnh khắc của thành phố thân quen này. Thank you for listening to this Vietnamese slow stories. To have more access to more interesting stories, let's download the application for Speak. You also can practice your listening and your pronunciation. Moreover, you will have the chance to do reading exercises and translation exercises to improve your Vietnamese. Let's see you there.